Xin mã của thằng thu tiền điện đi gửi cho nó. Em có phải đi đâu đâu. Cứ ở nhà mà nhắn tin cho nó cho nó gửi về là lọp thôi. Đây mấy tháng rồi có phải đi đóng tiền đâu. Không có thì vào nhờ cũng được mà.